Nếu bạn đang băn khoăn không biết bắt đầu học tiếng Anh từ đâu và học như thế nào, hãy truy cập theo đường link englishhanaphạm.gr8.com. Tại đây, Hana có tất cả các chương trình giúp bạn có thể giao tiếp tiếng Anh thành thạo. Hãy truy cập theo đường link englishhanaphạm.gr8.com và đăng ký theo hướng dẫn để lựa chọn cho mình khóa học phù hợp nhé. See you next time. Let's go! Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Hana. Các bạn biết không, tình yêu là thứ mà có thể mang lại cho chúng ta đủ các loại dư vị: ngọt ngào pha lẫn đắng cay, hạnh phúc pha lẫn những đau đớn. Chẳng thế mà, có rất nhiều bạn đã phải sợ hãi khi phải ra vào mối tình, chỉ bởi sợ là một lần nữa phải kết thúc trong đau khổ. Nhưng nếu ta mở lòng, hạnh phúc sẽ lại tới. Đó cũng chính là nội dung bài hát của tuần này, Take a Chance on Me. Hãy cho anh một cơ hội. You're so scared to fall in love, 'cause you end up in the dust every time, every time. Em sợ sa vào lưới tình vì em luôn kết thúc trong đau khổ, lúc nào cũng thế. Chúng ta có cụm từ fall in love là sa vào lưới tình hay yêu. Fall in love, fall in love. To be scared to do something là sợ làm điều gì đó. To be scared to do something. End up in something là kết thúc trong điều gì đó. End up in something. End up in something. Danh từ dust có nghĩa là bụi bẩn. Nhưng trong bài hát, để hợp nghĩa, chúng ta sẽ dịch nó là đau khổ nhé. Dust, dust. Các bạn đọc nối âm nào. 'Cause you end up in the dust. 'Cause you end up in the dust. Now you see us all the same, like ours are just a game, spitting lies, dirty lies. Cụm the same có nghĩa giống nhau hay tương tự. Now you see us all the same. Giờ thì em lại thấy rằng bọn anh hoàn toàn giống nhau. Ý của anh chàng là cô gái đã yêu nhiều lần và vấp ngã, đau khổ nhiều lần. Chính vì vậy, giờ đây trong con mắt của cô thì dường như anh chàng nào cũng giống nhau cả. Và lời nói của họ cũng giống nhau và đều là một trò chơi. Like our words are just a game. Đọc nối âm các bạn nhé. Like our words are just a game. Và trong trò chơi ấy, em nghĩ rằng bọn anh chỉ buông ra những lời nói dối trá, những lời nói dối bẩn thỉu. Spitting lies, dirty lies. Spit là động từ, có nghĩa nói một cách giận dữ hay phun nước bọt. Spit, spit. Danh từ lie là lời nói dối. Lie, lie. Tính từ dirty có nghĩa là dơ bẩn hay bẩn thỉu. Dirty, dirty. I know you know there's something here, but you cannot get past the fear. I can help you make it clear. Anh hiểu là em biết rằng có điều gì đó ở đây, nhưng em lại chẳng thể thoát được nỗi sợ hãi. Anh có thể giúp em thấy rõ điều đó. Get past something là vượt qua điều gì. Get past something. Get past the fear, vượt qua nỗi sợ hãi. Get past the fear. Cấu trúc help somebody do something là giúp ai đó làm điều gì. Ví dụ, my mother helps me finish my homework. Mẹ tôi giúp tôi hoàn thành bài tập về nhà. Make something clear là làm cho điều gì đó được rõ ràng. Make something clear.
Khi đã vấp ngã quá nhiều trong tình yêu thì thật khó để chúng ta có thể vượt qua những nỗi sợ cũng như những nghi hoặc, phải không nào? Vì vậy, so when you feel like trying again, reach out, take my hand, see how great it could be to fall in love with someone you can trust, who would never give up, 'cause you're all that he needs. Baby, take a chance on me. Baby, take a chance on me. Reach out có nghĩa là tiếp cận. Reach out. Reach out. So when you feel like trying again, reach out, take my hand. Bởi vậy, khi em lại muốn cố gắng, hãy đến với anh và nắm lấy tay anh. Feel like là cảm thấy như thế nào đó. Feel like. Feel like. Take somebody's hand là nắm lấy tay ai. Take somebody's hand. Take my hand. Hãy nắm lấy tay anh và see how great it could be to fall in love with someone you can trust. Xem thật tuyệt vời làm sao khi em yêu một ai đó mà em có thể tin tưởng, người mà sẽ chẳng bao giờ đầu hàng. Would never give up. Bởi em là tất cả mà anh ta cần. 'Cause you're all that he needs. Give up là cụm động từ có nghĩa từ bỏ hay đầu hàng. Give up. Give up. Em yêu à, hãy cho anh cơ hội đó. Baby, take a chance on me. Take a chance on somebody là cho ai đó một cơ hội. Take a chance on somebody. You give 100% but you've never seen a cent. They're so blind. They're so blind. 'Cause I'm looking at your face and the world's a better place in your eyes. Lovely eyes. You give 100% but you've never seen a cent. Em cho đi 100% nhưng chẳng bao giờ thấy được dù chỉ một xu. Đúng là trong tình yêu, đôi khi cho rất nhiều, nhưng nhận có bao nhiêu. Đúng không nào? Thật bất hạnh phải không các bạn? Danh từ percent có nghĩa là phần trăm. Percent. Percent. Cent, đơn vị tiền tệ, có nghĩa là xu. Cent. Cent. Blind là tính từ, có nghĩa là mù quáng. Blind. Blind. Họ thật mù quáng, rất mù quáng. They're so blind. They're so blind. Vì rằng anh đang ngắm nhìn khuôn mặt em và thế giới này dường như tươi đẹp hơn trong đôi mắt em, đôi mắt dễ thương. I know you know there's something here, but you cannot get past the fear. I can help you make it clear. So when you feel like trying again, reach out, take my hand, see how great it could be to fall in love with someone you can trust, who would never give up, 'cause you're all that he needs. Baby, take a chance on me. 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 You got nothing to lose, baby, but you won't know if you don't try. Please don't leave me asking why. So when you're ready to choose, baby, I'll be here with open arms, with the same in love in my heart.
có nghĩa là đánh mất. Lose. Lose. You've got nothing to lose, baby. Em yêu à, em chẳng có gì để mất cả. Nhưng em sẽ chẳng biết được nếu em không thử. Xin đừng để anh phải hỏi tại sao. Vậy khi em sẵn sàng để đưa ra lựa chọn, anh sẽ ở đây với vòng tay rộng mở. Open arms là vòng tay rộng mở. Open arms. Open arms. Với chính tình yêu đó từ trái tim anh. With the same in love in my heart. Ca khúc của chúng ta đến đây là kết thúc rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau ôn lại tất cả các cấu trúc câu và từ mới mà chúng ta vừa học nhé. Fall in love, sa vào lưới tình, hay yêu. To be scared to do something, sợ làm điều gì đó. End up in something, kết thúc trong điều gì đó. Dust, bụi bẩn. The same, giống nhau, tương tự. Spit, nói một cách giận dữ hay phun nước bọt. Lie, lời nói dối. Dirty, dơ bẩn hay bẩn thỉu. Get past something, vượt qua điều gì. Get past the fear, vượt qua nỗi sợ hãi. Help somebody do something, giúp ai đó làm điều gì. Make something clear, làm cho điều gì đó được rõ ràng. Reach out, tiếp cận. Feel like, cảm thấy như thế nào đó. Take somebody's hand, nắm lấy tay ai. Give up, từ bỏ hay đầu hàng. Take a chance on somebody, cho ai đó một cơ hội. Percent, phần trăm. Cent, xu. Blind, mù quáng. Lose, đánh mất. Open arms, vòng tay rộng mở. Alright, that's all for today. Hẹn gặp lại các bạn vào thứ ba tuần tới nhé. Ta-da!